trước đây là người ta trồng hoa, nhưng giờ không thấy hoa. Trồng nhiều lắm nhưng mà một lại nó khô, nó cũng có mưa nhiều nên là chỉ thấy nơi cây không thấy hoa. Trước này bên tay phải là cái sân bay, và cái sân bay ấy thì người ta đến mùa hè người ta hay bay, người ta kéo nó lên xong nó bay. Nhưng mà tầm này nắng quá chưa có ai cả, tí nữa trời nó lạnh mát mát lên thì sẽ có người người ta bay. Xong đi nó êm lắm, chứ nó mòn cái nhựa đi ấy, thì bắt đầu xe nó đi rất ồn, nhưng mà nếu mà còn nhựa thì nó đi rất mịn, gọi là lụa. Biển trắng mới, hàng rào mới, trước đây họ không làm hàng rào, bây giờ họ làm hàng rào.
đây thì nó chó nó cắt, cây nó cắt, bây giờ mùa hè mọc một màu xanh mướt luôn, cây cối nó mọc đẹp, cây cũng là để nó lọc
xong đường quốc lộ, đường cao tốc. Đường cao tốc ở Đức ấy, thì thường thường
xa dân địa phương. Thế là vừa mới phát hiện ra. Jawohl, jawohl, jawohl.